Ok, xin chào tất cả các bạn. Mình là con Cát Gamer Official ấy. Hôm nay mình sẽ chơi CF Mobile. Đó là phiên bản của tàu khựa. Rồi, ok. Tôi sẽ bình luận cho thằng bạn tôi trên mạng đầu tiên rồi đến tôi trên mạng thứ hai khi nó chết. Vâng, một anh xẻng. Rồi, anh đã giết một con và xẻng đập chết anh ngay lập tức thì và tôi đang điều khiển. Vâng, chúng ta. Ui, ui. Thôi xuống đây giết người cho phơ. Rồi anh xuống đây. Đây này, nhìn này. Rồi, trượt. Rồi, đến tôi. Để tôi chơi mạng nữa. Ok, lần đầu chơi cái này điều khiển hơi phơ. Rồi, âm 3 mạng. Thôi tôi xuống đây. Mày, rồi. Ui. Anh phục thù. Phơ, tôi phục thù thôi. Thôi anh em, tôi chơi cẩn thận này. Lần này tôi chơi cẩn thận đấy. Dân chơi cận chiến. Đâu rồi? Ui, sao ở dưới đây không biết tôi cân được cả lũ không? Rồi tôi đã chết. Nhìn lên này. Rồi một pha đập xẻ làm tối màn hình. Hài. Các bạn có thể nhìn lên mạng. Anh xuống đây. Ok. Rồi. Cái gì này? Đây là bạn tôi đang chơi, tôi đang bình luận cho họ. Ok. Rồi anh chém linh tinh trên người. Rồi giết thằng này, giết thằng dìu. Cùi gồn đây. Phơ. Phơ. Vào, xông vào. Cứ xông vào đi. Rồi. Mission fail. Rồi chơi một mạng nữa. Chơi một ván nữa. Chơi 2 ván nữa đi. Cho các bạn thấy video dài dài. Phát đây là suýt chết đấy. Rồi, vậy là âm 7 mạng đúng không? Chào bác. Mẹ ăn cơm chưa? Ok. Vào tiếp theo nha. Trong CF Mobile thì các bạn với X Game, đấy tên nhân vật mình. Level 50 nhá. Ok. Thôi tôi xuống đây chơi cho phơ. Ui, tí nữa. Một mạng, 2 mạng. Rồi. Rồi. Xẻng xa nhỉ. Vâng, tôi mới giết được 2 mạng và âm mạng. Rồi, xẻng. Rồi, một mạng đầu tiên nhá. Rồi. Có vẻ cô tách hơi mềm. Ok. Giờ tôi sẽ giết người. Đợi dân chơi xuống. Nhảy xuống. Đây rồi, dân chơi đây rồi. Rồi, tôi suýt chết. Một pha né xẻng. Đẳng cấp. Rồi. Xẻng vét à? Ui, xẻng Z đập chết người kinh nhở. Thôi bây giờ tôi không đùa bọn này nữa. Thằng này dữ tôi. Mày này Mochi kill. Rồi tôi rồi xuống. Rồi xẻng Z đây rồi. Nhìn này, revenge. Đấy, revenge luôn. Bây giờ tôi mới lên hứng từ nãy zombie. Zombie P4. Trong này nhiều vũ khí rất rồi. Mai mình sẽ ra clip trốn tìm trong CF Mobile nhá. Ui. Bình tĩnh, tĩnh tâm lại giết người. Ui, trượt cơ.
Rồi, một pha headshot. Ok. Chơi tiếp đi nào. Thằng bạn mình đã trở lại. Rồi anh không chết luôn. Rồi, đây bây giờ mới bị. Ok, lên này. Anh đã die. 391 mạng đã thắng rồi. Rồi, mission success. Ok, xuống đây nào. Tí nữa chơi thêm. Ok, chơi thêm một ván nữa nha các bạn. Một trận nữa chứ không phải ván. Dài vãi. Lần này tôi sẽ hứa là sẽ đi giết người. Đừng riêng nói giết người. Rồi 51. Lên nhanh rồi. Tôi mở con bát à? Tí nữa. Tôi mở con bát cho. Còn cái. Ok. Bây giờ mình sẽ quản lý trận đấu. 3 kill. Không được một mạng à? Ôi. Ngáo à? Ha gì? Double kill. Multi kill này. Đội mình à? Mình ngao ngao. Đây rồi. Rơi. Nhảy xuống. Sao không nhảy này? Mày anh cận chiến chết. Đây rồi. Nhìn mình này. Thằng này sọ vàng luôn. Vâng, quá đẳng cấp đúng không ạ? Rồi. Một pha đi lùi. Vâng, double kill. Chưa tốt. Nào rơi xuống đây. Với bị móc phát còn 16 tiết. Thanh niên anh. Rồi đây. Rồi. Vâng, các bạn có thể thấy 16 tiết chấm chết người. Ok, rơi xuống đây. Mình muốn chết quá. Chết rồi. Tốt chưa? Mới. Rồi đây rồi, Kuribis. Thằng này. Rồi một pha gọi là. Rồi. Ôi, có búa này mới ra, mới ra cho xe. Tuyệt vời ấy. Mission success, tôi chơi một ván nữa. Bởi vì cái này 40 kill nó hơi ngắn. Rồi một trận nữa cuối cùng nha. Ok. Các bạn subscribe kênh mình với lại nhớ like và share. Nhớ like và subscribe để xem nhiều clip hay nhất của mình. Ok, mình mới là VIP à? Mẹ tem mình VIP luôn. VIP luôn. Có 2 thằng VIP, mình với cái thằng cấp 6 mấy. 3 thằng. Lên. Nó nhỏ thôi. Ui, kiếm laser này. Kiếm chăn. Đằng sau kia. Mày. Ui, EIS à? Ừ đúng rồi. Xuống. Ui, cái chết chân không đẹp ấy. Mình không có nhân vật VIP nào. Đây à? Đây. Cây kiếm laser trên farmer. Nhặt luôn. Rồi. Cái này nhặt được ấy. Đâu? Cái này nhặt được mà. Ở trong này toàn dân chơi VIP ấy. Đúng rồi. Thằng nào cứ xuống đây là bị giết nhỉ? Hơi bị lạ nhỉ? Rồi. Cho nó giết mình đi. Xong mình lên. Ghê. Double kill. Mình 21 tiết. Top 2 à? Ui, thằng này hơi kinh đấy. Lên mất top rồi. Một pha ngu người. Định phải giết được thằng này. Ơ, ở đây. Mày.
tích cực rơi nhỉ. Suy chết nha. Xuống đây. Phơ một kill. Phơ. Ôi này chứng minh ta hành tinh. Đưa người một mạng đầu cho anh. Vì anh cho. Ok chết rồi. Bunny. Phát nữa. Rồi bây giờ tôi cầm vào máy này nó sẽ khác. Nó chết à? Ôi. Xuống. Sợ quá. Thế có dân chơi dao găm revenge. Lúc này về mẹ tôi đi. Ô xong rồi, 50 đấy. 2 mạng. Mít. Vâng. Rồi. Vâng. Vâng. Rồi. Mission success. Bố mẹ cháu ra nhà bác Man cơ. Ok, xin chào tất cả các bạn. Nhớ subscribe và like kênh mình Con Cát Gamer Channel nhá. Tất đi. Sama. Nhớ đăng nhá. Ờ. Đăng luôn đi. Ok, về đăng luôn. Thời gian.